Chào ông bà cô chú, hôm nay Kevin đang unboxing nồi hấp bằng điện. Cái này nồi hấp bằng điện phải không mommy? Ok. Nồi hấp Cuisinart. Để hấp bánh bò cho Kevin với Kevin ăn. Con thích này không? Thích chứ, nó nhìn đẹp. Đâyคือnấu đồ ăn cho nguyên cả nhà luôn á. Giỏi ta. Kevin biết làm không? Này hấp bánh bò được nè. Hấp bánh bò hả? Em biết làm bánh bò nữa, mới làm bánh bò. Xong rồi nữa khi mình nấu đó, nướng đó, rồi xong nhảy ra đưa dĩa, đưa cho người ta chơi ăn nhộn ngon quá. Thank you for watching this video. Make sure to subscribe and hit that like button. Also, if you like it, go share it to everybody you want. Bye bye. See you next time. If you like this video, you can go to my channel and watch what you want. There's a lot of videos. Keep watching.